days it will be fun. Mình nghĩ trong vòng 2-3 ngày nó sẽ ổn. Without lotus, can you sit for a long time? Đáng giờ nó có thể còn lâu. Bao lâu? The longest time ever that is 3 hours. 3 hours. Without changing. Không đổi chừng. Before changing at the time I had business, so I sit comfortably. Here is enough. You can use that also. Okay? Nếu vậy thì bây giờ bạn cũng có thể ngồi để bắt ra được. So about translate, I see him it makes me very easy to fall into trustfulness. Only because the climate is Nên có lẽ do cái thời tiết lạnh. anyway, don't bother. Try your best. Dù gì đi nữa cũng đừng cảm thấy phiền mà hãy cố gắng. Okay? Nói chuyện. May I ask again, why I am meditating? If I have the wandering thought, can I count from 1 to 8 and focus continuously on the track? Yes, it can. Có thể đến 1 to 8, 1 to 8, đến 1 đến 8 và liên tục ghi nhận. If you see the counting is helpful, you should continuously use counting. Và những ngày này nếu mà chú cảm thấy cái phương pháp đếm nó hữu ích thì chú hãy dùng cái phương pháp đếm thêm. Thank you. Người tiếp theo ạ. So when I meditate after half hour, then the mind becomes quiet, no wandering thought. So around 4 sitting, recently it's always happened since today. This morning I see the light appear in front of the nostril, but after a while it moves and disappear. I see the body always change the water, but the mind still quiet. Maybe show me how to always. Now, if you see the light, it is a sign of improvement. Now, it is unstable, that's why it appears and then quickly disappears. So when the light appears, please don't be anxious in it. Nếu bây giờ anh ngồi mà anh thấy ánh sáng đó là dấu hiệu của cái sự tiến bộ, tuy nhiên nó chưa có ổn định. Do vì nó chưa có ổn định cho nên nó dễ biến mất. Và do vậy mình càng không nên để ý cái nó nữa. Mình phải duy trì cái hơi thở thật không thì nó mới có thể ổn định được. Changing the posture is what we should do only if it is necessary. Thay đổi tư thế là cái việc mà chúng ta chỉ nên làm khi mà nó cần thiết thật sự. If it is not necessary, you should not change. Nếu nó chưa cần thiết thật sự, chúng ta không nên thay đổi tư thế. Especially when we feel pain. At the beginning, it is a little bit. At the time, you don't need to run, just keep focusing on the breath as usual. Và khi mà ngồi bị đau á, lúc đầu á, nếu nó hơi đau một tí đừng có quan tâm để nó, mình cứ tập trung cái hơi thở như bình thường. If you can focus well continuously longer time, the pain will reduce by itself.
Nếu mà mình có thể an trú liên tục trên cái hơi thở đó một thời gian dài hơn thì tự nhiên tất cả những cái đau đó nó sẽ tự biến mất. If you can focus longer and longer, the pain will disappear. Nếu nó sẽ giảm dần, và nếu mình có thể an trú lâu hơn nữa thì nó sẽ biến mất. It's not painful and it's type of feel discomfort. At that time, I think you don't need to change. Just maintain focusing on the breath mindfully. Và cái lúc đó thì tôi nghĩ là bạn không cần phải thay đổi mà chỉ nên chú tâm chánh niệm an trú trên hơi thở. If you make a change every time, it will become a habit. Nếu mà anh cứ thay đổi liên tục như vậy thì trở thành cái thói quen. Please don't care your body. Please care your meditation object. Và xin hãy đừng có quan tâm đến cái thân mình quá, mà hãy quan tâm đến cái đối tượng thiền của mình. Okay. Xin mời chú Tài. Then I will show when I focus on the breath, I observe the touching point on the breath. When I do not see the touching point, then I feel my mind as if falling into an empty space. I try to find the touching point. I encounter headache. So I don't know how to do. Touching point is not the object. You should not find the touch. If you feel the breath somewhere, it means that the breath is touching there. Without touching, we can't feel the breath. If you feel the breath, just focus on the breath. You should not pay attention on the touch. If you pay attention on the touch, you will encounter difficulty. Cái điểm xúc chạm không phải là điểm thiền, mà cái hơi thở mới là điểm thiền. Nếu mà chúng có thể cảm nhận cái hơi thở ở đâu đó, chỉ cần cảm nhận thôi, thì đó chính là nơi mà nó đang chạm vào. Thành ra chỉ cần theo dõi cái hơi thở ở cái chỗ mà mình cảm nhận được là ổn rồi. Còn nếu mà mình đi kiếm cái điểm xúc chạm nó thì nó sẽ kiếm mình lúc đầu. Cái lúc ngộ tôi nó thấy lên thấy nó hơi thở nó nhạy lắm, có gì luôn, nó giống như mình bị mất cái tâm điểm đó, cái tim nó đập mạnh nha. Nhẹ quá, không đi kiếm. Yeah. So sometimes because of the breath is too softer and the mind lost the place and lost the point, and so at the time the heart beats stronger. When the breath becomes settled, could you feel that settled breath? Khi mà cái hơi thở nó nhẹ, nó vi tế thì chú có cảm nhận được hơi thở nhẹ đó. Cái thở cũng nó mà thấy lúc đó tên trọng nhất cái không thôi thường thường nó sẽ xả luôn. He could feel what at the time he feel a little bit headache and difficult, so he don't want to do anymore, so he release, he come out. You know, you need right understanding. Experiencing a settled breath is a sign of improvement. Bây giờ chúng phải hiểu cái tiến trình của nó như thế này. Khi mà chúng ta trải nghiệm hơi thở vi tế thì đó là một dấu hiệu tiến bộ. The more we practice Anapana, the more the breath becomes settled. Chúng ta càng thiền niệm hơi thở bao nhiêu thì cái hơi thở càng vi tế bấy nhiêu. It is a sign of improvement. Đó là dấu hiệu của sự tiến bộ. To make further development, you need to maintain focusing on the settled breath. Và để có thể đi xa hơn, tiến bộ hơn thì chúng ta cần phải duy trì sự chú tâm trên hơi thở vi tế này. When the breath is very settled, we encounter difficulty to focus on it. Và khi hơi thở trở nên vi tế thì chúng ta gặp phải khó khăn trên cái việc duy trì chú tâm. As it is difficult, our mind doesn't want to do this.
Và bởi vì nó khó cho nên tâm nó không muốn làm những điều này. So that time you need right attitude. Và lúc đó thì chú cần phải có cái thái độ đúng. You need to welcome that sound. Và chú cần phải chào đón cái hơi thở vi tế. You need to satisfy with it. Cần phải biết đủ với nó. You need contentment of that time. Cần phải cảm thấy thỏa mãn với nó. And you need to focus on it naturally, harmoniously. Và chú cần phải theo dõi nó một cách hòa hợp và tự nhiên. Now, because at that time you don't work out and you do something opposite, because of this reason you encounter difficulty. Và bởi vì lúc đó chú không có chào đón nó mà làm một cái việc ngược lại, cho nên chúng ta phải học. Mời thật ạ. I usually focusing on in and out breath in two ways. First of all, I focus the in and out breath at the touching point at the nostril. Second, I only know the in breath, out breath, but do not focus at the touching point. So among two ways, I feel the second way is easier, mind calmer. So may I ask, can I focus in second way? And is it different between two ways? First way is he focus on touching point at the nostril, and second is he just feel it, but just know it, but not at the touching point. You should not pay attention to the touch. You need to pay attention on the breath from where it is touching. Bạn không cần phải theo dõi cái chỗ, cái điểm xúc chạm, mà bạn chỉ cần theo dõi cái hơi thở ở nơi mà nó chạm. I told all of you, if we don't feel it, if we feel the breath, it means it is touching. If we feel the breath already touching, that's why we don't need to find the touch. We need to focus on the breath there, not on the touch. Như tôi đã nói với các bạn là khi chúng ta cảm nhận được hơi thở, có nghĩa là nó đã xúc chạm ở đâu đó rồi. Do vậy chúng ta không cần đi tìm cái điểm xúc chạm nữa, chúng ta chỉ cần theo dõi cái hơi thở đó là được. Dạ, xin mời tiếp theo. Yesterday when I become an area in front of the face that I did not pay attention, I just pay attention on the breath. And today I feel the breath as if cái khối so too much of the breath is coming in and coming out all the time, and my mind feels very interesting on seeing that. Do you notice? Do you mean that? You see together with the breath? Anh có ý muốn nói rằng là anh thấy cái hơi thở cùng với ánh sáng chung với nhau. Dạ không. No one is having that way. Until now, getting better, but you need to retain focusing just on the breath. Please don't be interested on the action.
bây giờ nên chú tâm trên hơi thở tốt hơn, nhưng mà nên duy trì thêm trên hơi thở đừng để gì đặt mời dịu ạ. This I could see that in the afternoon session I could sit longer and deeper than the morning, and I could sit down, changing the posture. And on the third day, I focused on the breath about 20 minutes, so that I see the whole body, the head become very light, lighter and lighter, and the breath become softer. I feel so scared, and I escape from this. I stop it. And the second day, I feel I practice like before. I could focus on the breath, but gradually I sink into a state that no wandering thought, but my nose and my forehead pain. I try again and again 2 times, so the result is still painful. So may I ask your teaching? You feel pain on the head? Yeah, yes. Forehead and the nostril. Now you need to balance the way you make an effort. Bây giờ mình cần phải điều chỉnh cái cách mà mình cố gắng. And also, when you practice Anapana, please close your mouth, but your teeth should not touch. You should open it. Và khi thiền niệm hơi thở thì nên ngậm miệng lại và không nên cắn chặt răng quá, nên nhả hay hàm răng ra một tí. And you need to focus on the breath naturally, balancing the way you make an effort. Và bạn cần phải duy trì cái sự quân bình tập trung trên hơi thở một cách tự nhiên, mà không phải cố gắng quá mà cũng không phải lơ lỏng. This happened because of putting much. Và nó xảy ra là bởi vì nhức đầu á, bởi vì mình cố của tập trung. Hả? Only the forehead of the inside. This one before he said he could focus where the whole body lie and become settled, but he so scared at that state. You should not be scared, because this is the state you must experience, and this is the state from which you will improve more if you maintain focusing on it as it is. Còn cái chuyện mà sau 20 phút thấy người tất cả toàn thân nhẹ và hơi thở thanh thoát thì không nên sợ. Đây là một cái trạng thái mà bạn phải trải nghiệm qua, và nó là một trạng thái tiến bộ. Mà lúc đó bạn chỉ nên bắn tâm xuống và tiếp tục duy trì cái sự chú tâm trên cái hơi thở nhẹ thanh thoát đó thôi. Không việc gì phải sợ. Ai cũng phải trải qua. Dạ, xin mời. Có giấy và viết đây, xin mọi người ai cũng trình bày cái viết đã sẵn để đỡ cái việc viết rất là tốt. Devante, how do you recognize the back become second? How do you recognize inside the breath? Yeah, it's the back. Now, could you focus on the breath clearly? After meditating one time, I couldn't recognize my breath.
But I just my not fitting play. Bring down your breath. Before you recognize, watch your breath very small and soft. Yes. Do you get what I mean? Before the breath disappears, now you could not recognize because the breath disappeared. Before it disappeared, watch your breath very soft, very small. Yes. It is called settled breath. Okay? The more we practice Anapana, the more the breath becomes settled. This is the process. So when the breath becomes settled, mindfulness is not strong enough. Because of this reason, it disappears. If you could not recognize, it means it disappeared. If it disappears, you don't need to worry. Make your mind calm. You should not find here and there. Make your mind calm. When the mind is calm, with this state of mind, if you are aware of the breath around you, it will appear again. When it appears in a way which is very small, very tiny, very soft, touching somewhere. You will feel a little bit at that time. You should focus on it as it is, harmoniously. Okay? And then I count the breath, then I see my body feel very tension. I relax for a while, then I put focus on the breath longer and more comfortable. But it's still not very long. Okay, without counting, if you can focus, you can focus without counting. But when you use counting, if you don't control your breathing, if you focus on the breath naturally, there will be no such problem. Nếu mà chú không cần phải đếm hơi thở mà chú có thể theo dõi hơi thở một cách nhẹ nhàng thì cứ tiếp tục. Tuy nhiên khi cần đếm hơi thở, lúc đếm hơi thở thì chú không nên điều khiển cái hơi thở của mình, không nên kiểm soát nó mà theo dõi cái hơi thở tự nhiên của mình thôi. Mình chỉ nói như thế nào để y như vậy mình chỉ đếm thôi. Thì mình sẽ không có gặp phải cái vấn đề căng thẳng. Mình kiểm soát nó cho nên mình căng thẳng. Là thư giãn. Tức là khi có bốn thứ, tức là thì bắt được hơi thở, không giữ chút lâu, chưa gì được đâu. After he relaxed for a while, then he put focus again back on the nostril breath, but this could not remain long. This is what you need to train. At the beginning, we all couldn't maintain focusing for a long time. It is normal, so you need to increase a little bit more. Đây là cái điều bình thường đối với những người mới. Tất cả mọi người đều không thể duy trì cái sự tập trung lâu trên hơi thở. Cho nên mình cần phải rèn luyện tập. Mình rèn luyện tập và mình cố từng chút nó tăng lên từng chút một thì sau này nó mới lâu. Rèn luyện. Dạ, xin mời mọi người tiếp theo. Chúng ta mơ nghe của mình đang làm quả nó người mà chạy trên làm quả để mình không có chạy. Thay cái bước thanh tịnh. Hay nữa mà. Hay từ tác nữa. Mình đang đi. Mình nói luôn.
hỏi thêm gì Ai muốn hỏi thêm gì thì hỏi. Hôm nay đọc ngồi một đồng thì tránh nặng càng khó thì tránh càng khó tránh. After I sit for a while, then my become peaceful and light. But after that, if I sit longer, then the mind become hindrance with many wandering thoughts. What is the longest time you could sit more comfortably? Chú có thể ngồi trong cái trạng thái mà nhẹ nhàng mà thoải mái đó, lâu nhất là bao lâu? It's about 15 or 20 minutes. After 15 or 20 minutes, what's happening? Sau 20-15 phút, 15-20 phút thì chuyện gì xảy ra? Tâm phóng. The mind is far away. Do you know how to use counting method? Chú có biết là cái phương pháp đếm hơi thở. I use counting method, but it's been done. When you use counting, knowing in breath, knowing out breath, you should count 1. You should count 2 by knowing in, knowing out. You should count 3 by knowing in, knowing out. Without knowing in and out, you are numbering. It will be like this. Khi chú đếm thì chú sẽ đếm theo cái cách này, đó là biết hơi thở vào, biết hơi thở ra, đếm 1. Biết rõ hơi thở vào, biết hơi thở ra, ghi nhận. Đếm 2, ghi nhận vào, ghi nhận ra, đếm 3. Đếm bằng cái cách này thì cái tâm nó mới yên, an trú được trên hơi thở, chứ mà chỉ có đọc số thôi thì nó sẽ bị tập tâm ra. Phải biết, phải ghi nhận hơi thở ra. Everybody encounter like this because meditation practices training of the mind. We need to train our mindfulness. We need to train to have right effort. So we need to train our mind to have one-pointed mind. For that reason, all these are very new to all of us. At the beginning, we are not skillful. We don't know how to balance. We don't know how to focus in a proper way. Because of this reason, all these happen. Anyway, by increasing the time of focusing a little bit more, you need to improve your capability. Và tất cả mọi người khi mới bắt đầu rèn luyện cái tâm của mình thì đều phải gặp những khó khăn, và cho nên chúng ta cần phải rèn luyện, phải huấn luyện, tu tập cái tâm của mình. Chúng ta phải học cái cách mà nỗ lực quân bình, tức là không quá căng thẳng, cũng không quá dễ vui, và chúng ta phải khi cái tâm chúng ta nó chưa có quen với cái việc mà đặt trên một điểm như vậy, nó còn rất là mới và nó chưa có thuần thục như vậy, chúng ta chưa quen cái sự cân bằng, cho nên chúng ta chỉ có cách là phải phát triển nó từng chút một, luyện tập nó từng chút một, và làm cho nó học và hiểu về nó nhiều hơn, và làm cho nó cân bằng hơn, phát triển nó từng chút một. Còn ai nữa không? Lúc mà học Phật giáo thì bị quá động những chuyện cổ ngày xưa nó quay quá nhiều. Mình còn có cái biện pháp đếm hơi thở, nhưng nó vẫn không có quá đẹp, không có phải đè nén được mỗi lần đó, những câu chuyện hiện ra rất là nhiều. Như là có câu chuyện mà lúc có một lần con đi
sư ở cái trường đại học thôi. Thì lúc đó thì sư cái máy của sư nó bị hỏng, thực sư nhà lại xem thì cái đó mình phải ra để cái cục pin số 1 nó bị hư thôi. Thì con với sư làm sẽ mua cái pin số 1 đó, nhưng mà đến bây giờ vẫn chưa mua được. Thực sự không mắc tiền nhưng mà con không có nhớ tên sư nó là tên gì như thế nào nữa, vì bây giờ nó đã quá lâu không phải đâu nên không cứ hối hận hoài. Thì con muốn hỏi sư là có thể có cái cách nào để mà sám hối là mua và gửi đến chư tăng và để chư tăng để mình có thể gỡ lại con hối hận. Under America, I encounter many remorse during the rise of the many stories in the past. So I use counting methods that doesn't help. So one of the remorse story that I feel it repeated again and again, that I have committed a venerable in the University of Hướng 7 years ago when I went to Myanmar. So he asked me to see his computer. At the time it was broken and it was the battery was damaged. I promised that I will buy and offer, but until now I haven't bought it yet. And it's because not because it's expensive, but because I didn't remember and I don't know his name as well. So it's 7 years already. I still feel remorse, and I would like to ask Vàng, is there any way that we can do to recover that remorse feeling, or to do our promise? For example, let's I offer it to a sangha, to a certain sangha. Are you acquainted with that bhikkhu? He just left and he didn't know, he didn't remember the name also. Where do you meet? He went to Myanmar. Sometimes Vietnamese they pass by the Buddha in Jammu, and they met with some bhikkhu there, and maybe accidentally they know each other and they ask for help. So in this way he promised him to buy to the factory and to offer that bhikkhu, but he forgot, and even now he didn't remember. Forgot to buy, or he forgot that bhikkhu? Quên mua hay là quên vị sư đó? Dạ, quên mua và cũng một thời gian lâu rồi, bây giờ cái thông tin của vị sư đó cũng còn forgot to buy, and it's long time already about that bhikkhu information also no remember. After how long did you remember that you need to do this? Sau bao lâu thì nhớ lại là mình cần phải làm cái việc này? Nhớ lại mới đây cô cái Pháp thì ở cái Lạc Trang không? Just recently, maybe a few months ago, in a retreat, a soft retreat. After 7 years. Tại vì cuộc mình xin hốt thì nó rất là bé, chỉ là những cái pin mà để cái đồng hồ trong máy tính nó chạy. Okay, that kind of battery very small, as if the clock battery. Okay, now you have no bad intention. You have no intention not to buy, just because it is so small and you are heedless about it. That's all. You didn't remember. You do what you have promised him to do. Bạn không có cái tác ý xấu trong cái vấn đề này, chỉ bởi vì nó quá nhỏ và bạn không có lưu ý, không có chánh niệm, cho nên đã không làm cái việc mà
hướng phía sau. So if you have intention to break a promise, you should feel your heart. But I believe you are not breaking your promise just because of having no mindfulness to do it. Và bởi vì bạn không phải cố tâm mà như sai lời hứa của mình. Tôi tin rằng là chỉ vì bạn không nhớ và bạn như là không có để ý, không có trải nghiệm để mà giữ lời hứa thôi, chứ không phải cố ý, không có phạm cái hứa. So learn from what you encounter. Cho nên chỉ là cái mình nên học từ cái bài học mà mình đã học phải này. Next time, I will be more mindful. Và mình hứa với mình rằng là lần sau mình sẽ trải nghiệm hơn, mình sẽ chú ý hơn. So this is what you should not be remorse. Và đây không phải là cái điều mà bạn nên hối hận. If in the future, if you coincidentally or if you have right condition to meet with that bhikkhu, you should honestly say what happened with you. Và trong tương lai nếu mà ngẫu nhiên mà bạn gặp lại được cái vị sư đó thì bạn nên chân thành nói đến những điều mà mình cảm thấy và mình cũng xin sám hối. Now also you honestly mention what happened with you. Now enough. Now it is also enough. Rồi bạn bây giờ chính bạn cũng đã chân thành, một cách chân thành nói ra những cái nỗi lòng của mình và như vậy là nó đã đủ. Feeling remorse is very bad, but I understand it. What I understand, this is what you should not feel remorse. Just because of heedlessness, you could not do this. Và cái trạng thái hối hận thì nó không tốt. Và như tôi hiểu rằng cái việc mà bạn hối hận thì nó không quá đáng, cho nên I declare intention is come. và Đức Phật dạy câu Bali rằng đó là ta tuyên bố rằng tác ý là nghiệp là tác ý. You have no bad intention. Và bạn không có cái tác ý xấu. You don't need to be remorse. Cho nên bạn không cần phải có cái tâm hối hận. Okay, now you have already offered more than that treatment. Và bây giờ bạn mới vừa cúng dường một cái số cái vật dụng nó còn nhiều hơn cái pin nhỏ đó nữa. Okay. You just come yesterday. Yes. Do you know how to meditate? Anh có biết hành thiền không? Sư là mình đang tập chưa biết rõ. I haven't know very much. If you ever practice meditation before? Anh có từng hành thiền trước anh không? Một vài lần. Yes, few times. What meditation object have you practiced? Anh hành thiền trên đề mục thiền gì? Thiền định. Cái chú tâm trên cái gì? Chú tâm thiền hơi thở. On the breath. Okay. When you practice Anapana, where did you focus the breath? Khi mà anh hành thiền niệm hơi thở thì anh theo dõi cái hơi thở nó ở đâu? Theo dõi hơi thở ở đâu? Khi mình hít vào thì mình phải dứt điểm rồi sau đó thở ra cho hơi thở bình thường. So when we breathing in, we see the breath and then it go out naturally. So you need to focus. So when you breathe in, when you breathe out, it touches somewhere. You need to focus on the breath from where it is touching.
Khi chúng ta thở vào, hít vào, thở ra một cách tự nhiên thì cái hơi thở chúng ta nó chạm đâu đó cái vùng quanh mũi, và chúng ta chỉ cần theo dõi cái hơi thở ở cái vùng mà nó chạm đó. So you should not pay attention on the touch, you should pay attention on the breath that is touching there. Và chúng ta không cần phải để ý cái chỗ mà nó chạm vào, chúng ta chỉ là để ý cái hơi thở ở cái khu vực mà nó chạm thôi. So you should not pay attention inside your nostril. Và không cần đi theo sâu vô trong cái lỗ mũi. You should focus somewhere around the nostril or on the upper lip or around here. Và chỉ cần theo dõi nó ở cái khu vực xung quanh cái môi trên hoặc là dưới cái lỗ mũi, xung quanh cái khu vực phía trước đó. So wandering thoughts will arise. When the wandering thoughts arise, please don't follow the wandering thoughts. Ignore the wandering thoughts and focus back on the breath. Khi những cái vọng tưởng khởi lên á, thì lúc đó mình hãy kệ nó một lên, đừng có theo nó, đừng có nghĩ theo nó, mà hãy quay trở về an trú trên cái hơi thở của mình. So after 20 or 30 minutes, you may feel pain or numb, either left or right side of your knee. At the beginning, it is a little bit. At the time, don't worry. Ignore the pain. Just focus on the breath. Và sau khi ngồi 15-20 phút thì anh có thể thấy đau hay chân trái, chân phải, lúc đó kệ, đừng để ý, tiếp tục theo dõi trên hơi thở. If you can focus continuously longer time, the pain will reduce by itself. Và nếu mà tiếp tục theo dõi được trên hơi thở tốt thì cái đau với cái tê đó nó sẽ tự giảm đi. And if you can maintain focusing on the breath more longer and longer, the pain will disappear. Và nếu anh có thể theo dõi hơi thở lâu hơn như vậy nữa thì tự động cái đau nó biến mất luôn. But if you can't focus on the breath for a longer time, the pain will become stronger. Và nếu như không thể theo dõi trên hơi thở thì cái đau nó mạnh hơn. If it is strong, it will disturb your natural focusing. At that time, you should change your sitting posture. Và lúc mà nó bị đau hơn như vậy, nó ảnh hưởng đến sự theo dõi hơi thở, thì chỉ khi đó mình mới thay đổi cách chân của mình. So when you practice meditation, you should sit on the cushion. One is big and another small. Sit on small one, and then you should keep your leg in this way without pressing each other. Khi ngồi thiền chúng ta ngồi trên cái cọc thiền lớn này và có cái gối nhỏ đó mình ngồi trên nó để thẳng lưng, và mình để hai chân, một chân trước một chân sau, mà không cần phải kéo chân ngoài. As I told you, when the pain becomes very strong, you should change your sitting posture from this to change like this. Và khi như nãy thầy có nói là khi mà mình đau quá rồi đó, mình phải bắt buộc phải thay đổi đó, thì lúc đó thì đổi cái chân trước ra chân sau. So when you walk, when you do walking, standing, lying, sitting, in every four posture, you should focus just on the breath. Và khi mà đi đứng nằm ngồi thì lúc mà mình cũng nên chánh niệm theo dõi cái hơi thở mà thôi. Được càng nhiều càng tốt. Rồi, cái bình định thật. Con mấy ngày hôm nay thì con thời vấn đề của thầy thì theo dõi trong nhiều cái tư thế hàng ngày thì thấy con nhìn về thì thấy nó có tiến bộ, tức là tác cái hơi thở nhanh như vậy. Tuy nhiên cái thời gian định tâm lên hơi thở nó
không kéo dài nhiều lắm nhưng mà có tăng thôi, nhưng mà thích. As your instruction, I try to focus on the breath in every posture. So I see that when I sit down, I can focus better. That means I can focus is in the beginning. But however, the focusing on the breath is still not very long. Yeah. We all need to train our mind to have continuous awareness. If we focus just when we do sitting meditation, out of sitting time, if we don't focus, there will be no continuous awareness. So it is important. Chúng ta cần phải rèn luyện cái tâm của mình, tập trung thiền trên hơi thở, trong liên tục trong cả các thời. Nếu chúng ta chỉ nghĩ là mình chỉ thiền lúc ngồi xuống thôi mà nó bị gián đoạn như vậy thì thiền chúng ta không bao giờ tốt được. By doing so, when you start sitting, it will be very good. Và nếu mà chúng ta duy trì liên tục các âm như vậy thì khi ngồi xuống thì nó sẽ tốt hơn. Focusing time should be improved a little bit. Và thì thời gian mà chúng ta có thể theo dõi đó, chúng ta nên gia tăng nó lên từng chút một. We can't increase immediately for a long time. Chúng ta không thể nào mà đột ngột tăng một cách rất là lâu được. 5 minutes more, 5 minutes more is enough. Và nếu mà chúng ta tăng từ từ, cái thời gian dài nhất mà có thể tập trung 5 phút, từ 5 phút một thời, 5 phút một thời. Sao? Con có thể xin ra con có thể hỏi thầy thêm 2 câu. Ngồi là cũng được. Ngày khi mà con ngồi con mở mắt thì có cái dễ tập trung hơn, và mở mắt một lát rồi con mới nhắm lại. Như vậy thì có được không ạ? May I ask, and then when I open my eye, I feel easy to concentrate. I open for a while, then I close the eye. So is it okay then? Open and close, close and open. Như vậy, mắt mở và nhắm, đừng mở và nhắm. Open a while and then close again and then open again. Dạ, nghĩa là khi con không thấy hơi thở, nhưng mà khi con mở thì con cảm nhận được. Thì khi con cảm nhận được thì bắt đầu con nhắm. Nhưng đến khi mà nó phóng tâm thì lại không cảm nhận được thì con lại mở mắt. So when she closed her eyes, she could not feel the breath at all, so she opened her eyes. She can feel the breath. After could feel the breath, she closed her eye again for a while. But after that, the wandering thoughts arrived too much, and she opened her eyes again. If you do like this, it will become a habit. And it will not be for the good of meditation. Nếu mà bạn làm như vậy một thời gian thì nó trở thành cái thói quen của bạn và nó sẽ không tốt cho thiền. So, what I want to share with you, my first trip to Korea in the year 2008, I noticed almost all the meditators there with half open eyes. They practice meditation. Tôi muốn chia sẻ với các bạn một cái điều là lúc mà năm 2008 cái chuyến đi dạy đầu tiên của tôi ở Hàn Quốc á, thì tôi bắt đầu thấy là các cái thiền sinh họ ngồi thiền mà họ mở hờ mắt, nửa mắt. So in the country they practice Zen meditation. Và ở cái đất nước đó thì họ hay thiền kiểu như thiền tông, thiền Zen. They instructed to do with half open. Và họ được hướng dẫn thiền mở nửa mắt. Because of their good parami, they could focus and they develop concentration to a certain extent. Do bởi cái ba la mật của họ cho nên họ có thể phát triển được định tâm ở một cái mức độ nhất định nào đó. When I got there, I went to see their meditation. When they are practicing, this meditators also with open eye. Another also with open eye. I thought they are not starting their meditation.
Rồi khi tôi đến tôi dạy họ thì khi tôi đi xem xét cái buổi thiền của họ thì tôi thấy cái thiền sinh này họ mở mắt, thiền sinh kia cũng mở mắt. Tôi nghĩ chắc họ không có đang hành thiền. When I asked them at the interview time, are you not practicing meditation? No, I'm practicing. Why are you opening your eyes? We are instructed to do so. Thì khi cái giờ trình pháp tôi hỏi họ, ủa với quý vị không thiền hả? Thế họ trả lời đó, tụi con đang thiền mà. Nói vậy sao mà mở mắt? Cái họ nói là tại vì tụi con được dạy là phải mở mắt như vậy. I told them, when we practice, we need to shut every door. We need to train just our mind. Và tôi tạo với họ rằng khi chúng ta hành thiền thì chúng ta cần phải đóng tất cả các căn lại, và chúng ta chỉ có rèn luyện tu tập cái ý căn mà thôi. With open eyes, they are seeing. That's why there is a distraction. Their mindfulness will not be really good. Và với cái mắt mở thì có cái sự nhìn thấy của cái nhãn căn, thì chắc chắn nó sẽ có những cái sự phân tâm, cho nên nó không thể nào phát triển được định tâm của ý căn. So, listening my instructions, they all changed, and then they improved tremendously. Và sau khi nghe cái sự hướng dẫn của tôi thì họ bắt đầu nhắm mắt lại thiền, và họ có thể tiến bộ một cách phải nói là kinh ngạc. Only what I want to suggest you at the very beginning, with open eyes, start focus on your object. When you feel the object, close your eyes and continue in that way. Don't open your eyes. Even the wandering thoughts arise also, please ignore them. Just focus on the object. Và nếu mà bạn mở mắt mà cảm nhận được hơi thở thì chỉ lúc đầu mà thôi. Và sau khi cảm nhận lại thì bạn nhắm mắt lại, và bạn cứ nhắm mắt lại để theo dõi hơi thở. Và nếu mà cái vọng tâm nó khởi lên thì bạn đừng theo vọng tâm, bạn cứ từ tốn trở về theo dõi tiếp tục hơi thở. Bạn mở mắt lại. Cho con hỏi một câu cuối là trong cái khóa thiền mình muốn nghe niệm của ngài á, thì ngài có nói là ghi nhận hơi thở, đầu tiên là mình ghi nhận hơi thở bằng tưởng, sau đó là ghi nhận hơi thở bằng tâm. Thì con không hiểu là thế nào là ghi nhận bằng tưởng và thế nào là ghi nhận bằng tâm. She asked one more question. In 2014 in your retreat, when they instruct us in the beginning, need to recognize the breath by the sanya. After that, by the mind. So I don't really differentiate how to recognize by the sanya, imagination, and by the mind. You remember the two words sanya and mind, but all the other understanding are not correct. So you understand. You remember two words, sanya and mind. Yet this is correct what I have explained, but you don't get what I meant. Chị nhớ hai cái từ mà ngài đã nói, đó là tưởng và tâm thì đúng, nhưng mà những cái gì chị hiểu về vấn đề này là sai rồi. Khi chị hiểu được cái cách mà mình đang muốn nói là sai. I will explain. Ngài sẽ nói. So when we start our meditation, we start with our sanya. We know that we are breathing in, breathing out through these two nostrils. That's why we start focusing around here. This is starting with our sanya. Khi chúng ta bắt đầu cái thiền hơi thở của mình, chúng ta biết cái hơi thở đang đi vào, biết hơi thở đang đi ra, thì chúng ta bắt đầu với cái sanya của mình, tức là cái tưởng thức. Xin lỗi, cái tưởng ổn của mình. Do you understand? You get it? Chị hiểu. We all start with sanya because we know that we should, because the breath is going in, going out here. Chúng ta bắt đầu với cái này bởi vì chúng ta biết rằng cái hơi thở nó
qua đi lại ngay cái vùng này. Anyway, we focus with the mind. Nhưng dù sao đi nữa thì chúng ta tập trung theo dõi với cái tâm. Later, what we encounter, we feel the breath here, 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 here. So, not here. Và sau đó chúng ta cảm nhận cái hơi thở, có lúc nó ở chỗ này, ở chỗ kia, nó ở xa dần, nó hẳn không phải sát ở cái mũi. So the place we feel with the mind, the place we know with our sanya, at the time different. Và như vậy cái địa điểm mà chúng ta cảm nhận hơi thở lúc đó ở xa, ví dụ, và cái địa điểm mà chúng ta, cái tâm chúng ta biết rằng hơi thở nó nên đi ra đi vào, cái lúc đó hai cái khác nhau, địa điểm khác nhau. At that time, many meditators almost all thinking that it is wrong. They bring their mind back to the original place using their sanya. Và lúc đó thì hầu hết các cái thiền sinh họ nghĩ rằng cái cảm nhận cái hơi thở nó đang ở xa quá, nó sai rồi, cho nên họ đem cái tâm trở về lại cái chỗ trước đầu mũi. What happened? Their concentration dropped. Và lúc đó chuyện gì xảy ra? Là cái định tâm bị rớt. The important thing, whether you feel the breath here, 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 above, below, left or right, or somewhere, if you are sure that it is a breath, just be with it. Cái điều quan trọng là ví dụ bạn có cảm nhận cái hơi thở nó ở đâu đó đi nữa, ở trước, ở bên trái, bên phải, ở dưới, ở xa, nhưng mà bạn cảm nhận có hơi thở là được rồi, không là ổn rồi, không cần phải đem cái tâm trở về trước đầu mũi. Actually, the breath appears as if above, below, left or right, as if only. It is all the time here, because there is no any other place where the breath can go in and go out except these two nostrils. Thật sự là cái hơi thở nếu nó xuất hiện ở bên trên hay là ở bên phải, bên trái, ở xa, giống như vậy thôi, chứ nhưng trên thực tế là luôn luôn nó xuất hiện ở hai cái lỗ mũi, đi vô đi ra liên tục. That's why even though we start with our sanya, the importance is where we feel the breath with our mind. This is important. Cho nên chúng ta bắt đầu cái thiền hơi thở, biết rằng lỗ mũi, hơi thở ngay chỗ lỗ mũi này, đó là sanya, là tưởng ổn. Tuy nhiên khi chúng ta bắt đầu hành thiền một lúc thì chúng ta chỉ dùng cái tâm của mình thôi, cái tâm. Xin được kính tri ân. I would like to pray. I respect Bante, express my gratitude to Bante. Today, she came and pay respect and Bạch Ngài, từ chiều hôm trước thì con đã có cái thở thiền rất là tốt, cái thở rất là nhẹ nhàng và người cảm giác không còn cái cảm cho con cảm giác rất là lạ. Con tiếp tục trung tâm hơi thở như vậy và con có cái cảm giác mới ngay từ lúc đi hành thiền. Cái cảm giác cái bước chân rất là nhẹ nhàng, cảm giác có cái cảm giác khó nói, cảm giác có thể là cảm giác rất là ngon trong mỗi bước chân. Ngày hôm nay sáng nó tròn vẹn hơn, cũng ngồi sắp xỉ 8 tiếng liên tục với hơi thở rất là nhẹ nhàng và con nhìn thấy nó rất rõ, và con cũng thấy có lúc nó xa nó gần, nhưng mà đều có cái cảm giác rất là nhẹ nhàng, và nó không còn vững bền như trước đây nữa, nên không cảm thấy là có thể tin soi được cái
Chứ không còn có sự vướng bận như xa cách, nó khó khăn, nó trở ngại như trước đây thì bạn đã cảm thấy rất là gần gũi. And then yesterday I had very good sitting. The breath become very soft, light. Whole body become light, and my feeling very strength and comfortable. I continue focus on just the breath, and after that, even when I was walking, I also feel very light. The heart in each step. And today I could sit continuously 3 hours. The breath becomes softer. And sometimes it's far, sometimes it's near, but I always feel peaceful, light, comfortable. And on the obstacle before become disappear, I do not feel very unfamiliar with the breath like before. So I feel very close and friendly with the breath. Good. Now you become familiar with your object. Thì anh cảm thấy là bắt đầu thân quen với cái đối tượng của mình. So your focusing is getting good. Và cái sự tập trung cũng trở nên tốt hơn. But don't expect to experience what you have already experienced again. Nhưng tuy nhiên đừng có mong đợi là mình sẽ trải nghiệm lại những cái trải nghiệm mà mình đã trải qua. It means not to expect. Có nghĩa là đừng mong đợi, mong cầu. Always start like a beginner. Và chúng ta luôn luôn bắt đầu lại như người mới hoàn toàn. The one who has never experienced anything with this beginner mind, if we start our meditation, we'll be getting much better and better. Và với cái sơ tâm của người mới bắt đầu, chúng ta ngồi xuống như là chúng ta là một người mới hoàn toàn hướng thiền. Và nếu chúng ta bắt đầu với cái tâm như vậy, chúng ta sẽ thiền rất tốt. Sadhu. Finish off. Có phải là tôi thấy người nó bị sai không lỗi ngay lúc đó không như mình quên nó đi tập trung vào thể giống như đạo của mình. So may I ask, sometimes after 20 minutes I feel the pain or ache feeling at the back, at the lower back. So at the time, is it because of wrong position? You should adjust it to straight. This is not like the painful or numb feeling of the legs. We need to ignore and to wait and to maintain on the leg only. Okay. Age. After 20 minutes? Yes. What you do, you can overcome this. Làm sao để vượt qua cái cõi này, và làm gì để thoát khỏi nổi? Dạ, có khi phải thẳng một xíu. Sometimes need to fight. Doesn't matter. If you need to do, you can do. It is just because of having your continuous awareness all the time. Không sao, nếu mà bạn thấy cần làm thì bạn cứ làm. Đúng là cái này nó xảy ra là bởi vì mình không có kêu lại nó liên tục. So don't worry. If you want to overcome, don't care your body. So just mindfully aware of the object, increasing the time of focusing. If you can do longer and longer, all these things will not happen. Và khi mà bạn có thể tập trung tốt rồi, đừng có quan tâm gì đến cái cơ thể của mình, tức là như cứ chú tâm trên cái điều mục liên tục thì tất cả những cái vấn đề này nó đều là mình vượt qua nhẹ nhàng, đừng có quan tâm nhiều về cơ thể. Nếu muốn thẳng thì cứ thẳng, nhưng mà
mà theo dõi cái thở được càng rõ càng tốt. Cái khoảng cách là cái tầm nhìn của mình so với cái tầm nó bắt đầu là nó tự nhiên so với khổ, tự nhiên của nó. Tại đó là nhiều lúc ngồi thì nó không có khổ, mà phải nhiều lúc thì nó bị cao. So when he asked the distance of the eye gaze, how far is it suitable for the straight of the neck and the spine, because sometimes he can feel comfortable, sometimes it's pain at the neck and the spine. When you walk, When he đi hay khi ngồi, when sitting, just keep your body head straight in a natural way. chỉ là giữ cái thân và cổ thẳng theo một cách tự nhiên. So if it is like this, also not good. If it is like this, also not good. If it is like this for a long time, the bone they will be protruding for a long time. That's why this is good for head. Keep the body and head straight in a natural way. Và bước quá cũng không được, một cúi quá cũng không được. Cúi quá thì sẽ cái đốt sống cổ nó sẽ bị ngập nhiều và nó sẽ bị tổn thương. Cho nên là hãy thẳng nhưng mà theo cái cách tự nhiên nhất của mỗi cơ thể mình. Còn ai nữa? Exactly. I saw he wrote a great discipline. Thấy có ghi nhưng mà không thấy. Thì câu hỏi của con cũng gần giống như câu hỏi của Yeah. So he wrote, but his question is similar to someone, so he didn't ask. We got the answer. Thì con cũng hỏi là khi mà tập trung vào hơi thở được khoảng 10 đến 15 phút thì cảm thấy không mệt, mà muốn xả thiền, nhưng mà lúc đó thì khi thả lỏng quá thì tại do mình thấy lần này So after focusing on the breath, 15 to 20 minutes, he feel tension and tired. He wants to stop, but he did it for a while. Then it's okay, but the mind fall into the transient or dim state. So you are going too extreme, putting much effort and then relax too much. Because of putting much effort, you encounter that problem, and then you relax too much, you feel drowsy. But this is what we encounter. This is our experiences too. You only need to adjust to be at the middle. Và như vậy là bạn bị cực đoan. Hai cái cực đoan là nó là một là cố gắng nỗ lực quá đáng cho nên nó căng thẳng, rồi sau đó lại thư giãn quá cho nên nó rơi vào thăng trầm hoặc là lan man, mờ tối, cho nên chúng ta phải cân bằng lại. Tức là cái cách nỗ lực chúng ta phải buông bằng lại. Xong rồi. Bỏ cái rác trên tay.